Hi there, welcome to my channel, crewvn.com. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một thứ rất đặc biệt. Đó là tư duy cần có để thuần hóa một trong những cỗ máy phức tạp nhất thế giới, động cơ chính của một con tàu. Và đây không chỉ là câu chuyện về kỹ thuật đâu, mà nó còn là câu chuyện về trách nhiệm. Cứ thử hình dung thế này nhá. Động cơ chính nó giống như là trái tim của một con tàu khổng lồ vậy. Nó không chỉ đơn thuần là cung cấp sức mạnh đâu, nó chính là nguồn sống của cả con tàu. Hàng nghìn tấn thép, hàng hóa và quan trọng hơn cả là sinh mạng của bao nhiêu con người. Tất cả đều phụ thuộc vào từng nhịp đập ổn định của nó. Và đây chính là điểm mấu chốt mà chúng ta sẽ nói đến. Tư duy. Vận hành cỗ máy này một cách an toàn nó không chỉ nằm ở kiến thức sách vở đâu, mà nó nằm ở một lối suy nghĩ rất cụ thể, một lối suy nghĩ được mài giũa qua kinh nghiệm và cả kỷ luật nữa. Vậy thì, hãy bắt đầu với bài học đầu tiên nhé. Chúng ta sẽ nhìn vấn đề này qua con mắt của một người cố vấn, máy trưởng khôi, để thấy được là chỉ một bước đi sai lầm thôi, hậu quả của nó có thể nghiêm trọng đến mức nào. Nghe lời cảnh báo này của máy trưởng khôi là thấy đi thẳng vào vấn đề rồi đúng không? Nó nhắc nhở một điều cực kỳ quan trọng. Đây không chỉ là câu chuyện về máy móc, mà là về sinh mạng con người. Từng quyết định, dù là nhỏ nhất, đều mang một sức nặng cực kỳ lớn. Vậy thì, câu hỏi đặt ra là làm thế nào để quản lý rủi ro này? Chà, nền tảng của một tư duy đúng đắn, nó bắt đầu từ việc hiểu thật rõ ba lớp phòng thủ tự động được thiết kế để bảo vệ chính trái tim của con tàu. Ok, lớp đầu tiên cũng là lớp cơ bản nhất, chính là báo động hay alarm. Cứ coi nó như là một tiếng chuông cảnh báo đi, một tín hiệu cho kỹ sư trực ca biết là này, có gì đó cần chú ý đấy. Ở giai đoạn này nha, hệ thống nó chỉ thông báo thôi, còn hành động như thế nào thì hoàn toàn phụ thuộc vào con người. Rồi, nếu như báo động bị bỏ qua hoặc là tình hình bắt đầu leo thang, thì hệ thống sẽ tự động can thiệp. Đây chính là lớp phòng thủ thứ hai, tự động giảm tốc. Lúc này động cơ sẽ tự giảm tốc độ hoặc tải cho chúng ta thêm một khoảng thời gian cực kỳ quý báu để hành động trước khi mọi thứ trở nên tồi tệ hơn. Và lớp cuối cùng cũng là biện pháp quyết liệt nhất, đó là dừng máy hay shutdown. Đây có thể coi là cái chốt an toàn cuối cùng rồi. Nó chỉ được kích hoạt khi mà nguy cơ hư hỏng thảm khốc hoặc mất an toàn đã ở ngay trước mắt. Hệ thống lúc này sẽ cắt thẳng nhiên liệu bởi vì an toàn tuyệt đối phải được đặt lên hàng đầu. Nhìn vào bảng tóm tắt này là chúng ta thấy ngay sự leo thang của các lớp bảo vệ. Rất rõ ràng đúng không? Từ một cảnh báo đơn giản chỉ yêu cầu con người chú ý thôi, cho đến sự can thiệp thẳng tay của hệ thống khi mà mức độ nghiêm trọng tăng lên. Đấy chính là cái logic an toàn cốt lõi của nó đấy. Và cái điểm này của máy trưởng khôi phải nói là cực kỳ quan trọng. Nó cho thấy một điều, kiến thức sách vở thôi là chưa đủ. Một kỹ sư giỏi họ không chỉ làm theo checklist một cách mù quáng đâu. Họ phải có sự phán đoán để biết lúc nào cần hành động và hành động ra sao. Đấy chính là sự khác biệt giữa lý thuyết và thực tế. Ok, vậy là chúng ta đã hiểu về hệ thống rồi. Bây giờ, hãy đi sâu hơn vào tư duy của người kỹ sư nhé. Cụ thể hơn, đó là 5 câu hỏi cực kỳ quan trọng mà một kỹ sư phải tự hỏi mình trước khi thực hiện bất kỳ một bài kiểm tra nào. Đây chính là 5 câu hỏi cốt lõi. Nó hình thành nên cái gọi là tư duy an toàn của một kỹ sư. Trước khi động tay vào bất cứ việc gì, họ phải dừng lại một chút và tự hỏi, mình đang kiểm tra cái gì đây? Phương pháp đúng để kiểm tra nó là gì? Liệu có rủi ro gì không? Ai cần phải biết về việc này? Và cuối cùng, mình sẽ ghi lại kết quả ra sao? 5 câu hỏi thôi, nhưng cực kỳ quyền lực. Với 5 câu hỏi đó làm nền tảng, chúng ta có thể xây dựng một khuôn khổ hành động rất rõ ràng, gồm 3 giai đoạn: trước, trong và sau. Cái khuôn khổ này đảm bảo rằng mọi bài kiểm tra đều được thực hiện một cách tuyệt đối an toàn và có kiểm soát. Đầu tiên, giai đoạn trước.
Giai đoạn này hoàn toàn là về sự chuẩn bị, và phải là chuẩn bị một cách cực kỳ tỉ mỉ. Phải xem lại tất cả tài liệu, phải chắc chắn rằng con tàu đang ở trong điều kiện an toàn. Và quan trọng nhất này, đó là giao tiếp. Mọi người trong nhóm phải biết rõ vai trò của mình là gì, và quan trọng không kém là biết khi nào thì phải dừng cuộc kiểm tra ngay lập tức nếu có bất thường. Đây chính là phòng ngừa rủi ro một cách chủ động. Tiếp theo là giai đoạn trong khi kiểm tra. Lúc này, vai trò của người kỹ sư có sự thay đổi. Họ không phải là người làm bài test, mà là người giám sát một cách cẩn thận. Nhiệm vụ chính là quan sát và xác nhận rằng hệ thống phản ứng chính xác như thiết kế. Tức là sao? Tức là tín hiệu đầu vào đúng, phải tạo ra phản ứng đầu ra đúng, không hơn, không kém. Và đây là một lời cảnh báo phải nói là cực kỳ quan trọng. Máy trưởng Khôi đã chỉ ra một mối nguy hiểm tiềm ẩn mà rất nhiều người thường bỏ qua, rằng mối nguy hiểm lớn nhất nó không nằm trong chính bài kiểm tra đâu, mà nó nằm ở bước cuối cùng. Đúng vậy, đó chính là điều mấu chốt. Bước quan trọng nhất của toàn bộ quy trình này chính là khôi phục hay là reinstatement. Phải đảm bảo rằng mọi thứ, từ chế độ thử nghiệm cho đến các kết nối tạm thời, tất cả đều phải được đưa trở lại trạng thái bình thường. Đây mới là lúc sự tỉ mỉ, cẩn thận của người kỹ sư thực sự được thử thách. Vậy làm thế nào để nhớ hết những điều này? Để giúp chúng ta ghi nhớ toàn bộ triết lý an toàn này, máy trưởng Khôi đã đưa ra một câu thần chú rất đơn giản nhưng lại cực kỳ mạnh mẽ. Đó là 6C. Rất đơn giản, mỗi chữ C là viết tắt cho một bước quan trọng mà chúng ta vừa đi qua. Này nhá, classify, phân loại chức năng, confirm, xác nhận điều kiện an toàn và sự chấp thuận, control, kiểm soát rủi ro và giao tiếp, check, kiểm tra phản ứng hệ thống, clear, dọn dẹp, tức là khôi phục hoàn toàn, và cuối cùng là capture, ghi lại bằng chứng. Quá đầy đủ và dễ nhớ phải không? Vậy thì tất cả những kiến thức này nó sẽ được thể hiện ra sao trong thực tế? Ví dụ, làm thế nào một kỹ sư có thể trình bày được cái tư duy phức tạp này một cách thật rõ ràng, thật chuyên nghiệp, giả sử như là trong một buổi phỏng vấn xin việc chẳng hạn? Một câu trả lời mẫu mực sẽ cho thấy một quy trình rất rõ ràng. Nó sẽ bắt đầu bằng việc nhấn mạnh rằng phải tuân thủ phương pháp của nhà sản xuất, của hệ thống bảo trì. Sau đó là xác minh chức năng, đảm bảo điều kiện an toàn và có sự chấp thuận của cấp trên. Phải dùng phương pháp mô phỏng đã được phê duyệt, tuyệt đối không ứng biến. Trong khi kiểm tra thì sao? Thì phải xác nhận phản ứng chính xác và ghi lại nhật ký. Và quan trọng nhất, sau khi kiểm tra, phải khôi phục hệ thống và ghi lại kết quả. Một câu trả lời như vậy cho thấy sự hiểu biết sâu sắc về quy trình, chứ không phải là sự liều lĩnh. Và câu nói này của máy trưởng Khôi có lẽ đã định nghĩa một cách hoàn hảo nhất thế nào là một chuyên gia thực thụ. Năng lực thực sự không nằm ở sự táo bạo liều lĩnh, mà nó nằm ở sự hiểu biết sâu sắc và một cam kết không bao giờ lay chuyển đối với sự an toàn. Đó chính là người mà một máy trưởng có thể hoàn toàn đặt chọn điểm tiên. Và điều này đưa chúng ta đến một câu hỏi cuối cùng để cùng suy gẫm. Bài học về tư duy an toàn của một kỹ sư hàng hải, nó đâu chỉ giới hạn ở trên biển đúng không? Từ một phi công, một bác sĩ phẫu thuật, cho đến một kỹ sư nhà máy điện hạt nhân. Cái tư duy nghiêm ngặt, luôn đặt an toàn lên hàng đầu này, nó chính là nền tảng chung của tất cả các ngành nghề đòi hỏi trách nhiệm cao. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Step-by-step procedure for testing main engine alarm, slow down and shut down devices one by one. Safe training framework for main engine alarm, slow down and shut down checks. CE, phần này anh không hướng dẫn theo kiểu thao tác live từng chức năng một trên máy đang khai thác. Fan, for this part I will not teach it as live one by one operational actions on an engine in service. Với các bảo vệ của main engine, chỉ cần làm sai một bước là có thể ảnh hưởng trực tiếp đến propulsion, an toàn tàu và con người. With main engine protections, one wrong step can directly affect propulsion, ship safety and people. Vì vậy em chỉ được tham gia dưới sự cho phép của CE theo đúng SMS, PMS, Cause and Effect Chart và Maker Manual của chính con tàu. Therefore, you may only take part with the CE's authorization, strictly following the vessel's SMS, PMS, Cause and Effect Chart, and Maker's Manual. Nhưng để em đi phỏng vấn, làm familiarization và hiểu trách nhiệm của 2E, anh sẽ dạy em khung tư duy chuẩn, câu trả lời chuẩn và cách kiểm soát an toàn trước, trong, sau khi kiểm tra. But so you can handle interviews, familiarization, and understand the 2E's responsibility, I will teach you the correct framework, model answers, and how to control safety before, during, and after checks. Phải hiểu gì trước khi nói đến testing one by one. What the 2E must understand before even talking about testing one by one. Trước hết em phải phân biệt 3 lớp bảo vệ. First, you must distinguish the 3 protection layers. Lớp thứ nhất là alarm, tức là hệ thống chỉ cảnh báo để người trực phản ứng. The first layer is alarm, meaning the system only warns the watchkeeper so that he can respond. Lớp thứ hai là automatic slowdown, tức là máy tự giảm tải hoặc giảm tốc theo logic bảo vệ. The second layer is automatic slowdown, meaning the engine automatically reduces load or speed according to the protection logic. Lớp thứ ba là shutdown hoặc fuel cutoff,
tức là bảo vệ cấp năng, dùng khi nguy cơ damage hoặc mất an toàn đã lên rất cao. The third layer is shutdown or fuel cutoff, meaning the heavy level protection used when the risk of damage or unsafe condition has become very high. Nghĩa là cùng một hệ có thể có nhiều mức phản ứng khác nhau tùy set point. That means one system may have several response levels depending on the set point. Chính xác. Exactly. Và câu em phải nhớ là not every alarm must trip and not every trip may be tested live. And the sentence you must remember is not every alarm must trip and not every trip may be tested live. The 2E's thinking sequence before any test. Before every test, you must ask yourself 5 questions. 1. Is this function an alarm, a slowdown, or a shutdown? 2. Does the maker require testing by simulation, a test arrangement, or functional verification? 3. Can this test affect propulsion availability or not? 4. Have the bridge and the CE been informed and approved it? 5. How will we prove the result after the test? Alarm text, event log, local indication, or PMS record. The general before, during, after framework. Before the test, the 2E must review the documents, confirm the operating condition, conduct a briefing, assign personnel to local and ECR monitoring, and define the immediate stop criteria if anything abnormal appears. For functions related to slowdown or shutdown, the 2E must never decide to perform a live test on his own if the manual does not clearly state it. During the test, the 2E's duty is to monitor the system response, not to force the test no matter what. You must confirm 3 things: the input signal is correct, the output response is correct, and no unexpected abnormality appears. After the test, the most important part is reinstatement. The 2E must ensure that all bypasses, test modes, selectors, simulated inputs, and temporary arrangements are returned to normal operating condition. Many major incidents do not come during the test itself, but from forgetting to restore the system afterward. So, going through each function group in a way that's actually useful for interviews and for work is, really important. Lubricating oil pressure, alarm, slowdown, and shutdown. For lubricating oil pressure, you must understand that this is a life-critical protection for the engine. The low level usually gives an alarm. The very low level usually leads to slowdown or shutdown depending on the engine logic. The second engineer must confirm that the alarm text appears correctly, the event log records it correctly, and the protection logic matches the cause and effect chart. That means I do not only look for the alarm sound, but also the system response and the electronic record, correct? Lubricating oil temperature high. With high lubricating oil temperature, the primary focus is usually the alarm first. You must understand the technical reason that high temperature reduces viscosity and can lead to reduced effective oil pressure. When evaluating the test result, you must consider alarm activation, trending, and the credibility of the measured signal together. With cooling freshwater temperature, you must distinguish the high level from the very high level. High is a warning to the watchkeeper. Very high is a protective level because the thermal load has actually exceeded the safe zone. In an interview, you should say, the exact response depends on maker-approved settings on board. These 2 signals are often in the alarm class, but they must, be taken seriously because they warn of degradation in the heat exchange system. The second engineer must check whether the alarm is genuine or just sensor drift, and then immediately relate it to pumps, filters, valve lineup, and cooler condition. Fuel oil pressure low may sound simple, but it can quickly lead to misfiring and exhaust temperature imbalance. When studying this part, remember that the second engineer must look at pressure stability, not only one static number. 4.6. Charge air or scavenge air pressure low. This is often a very valuable alarm for detecting turbocharger fouling, air leakage, auxiliary blower issues, or engine load mismatch. In an interview, it's really good if you can add this line: low scavenge pressure is not only an air issue, it is also a combustion quality issue. 4.7. Overspeed protection. Overspeed protection is one of the tests that must absolutely follow the maker's procedure. The second engineer's role here is to understand the logic, prepare the conditions, ensure the right authority is involved, and verify the evidence that the protection responds as designed. And you must never describe or perform it as increased speed and see whether it trips. Wrong way protection is especially important during starting and reversing. The second engineer must understand that its purpose is to prevent the engine from developing power in the wrong direction, which could endanger propulsion and ship handling. This alarm is not as dramatic as overspeed, but it is very dangerous if underestimated. Weak control air can make the whole automation behave unpredictably. With starting air pressure low, the second engineer must immediately think about engine readiness.
From a PSC or interview point of view, you may say, this alarm is directly connected to propulsion availability. If an interviewer goes deeper, you do not need to go into detailed manipulation tricks on live signals unless you are certain of the engine model. You answer properly like this. I test them one by one according to the maker's approved test method, the vessel PMS, and the cause and effect chart. First, I confirm whether the item is alarm only, slow down, or shut down. Then I verify that ship operating conditions allow the check and that the chief engineer has approved it. I use the maker-approved test arrangement or simulation method, not improvised live manipulation. During the check, I confirm the correct alarm text, the correct automatic response, and the correct event logging. After that, I restore the system to normal condition and record the result in the test records in PMS. That answer is very strong, very safe, and does not overstate anything. Tang bum alarm test và shutdown test khác nhau ở điểm cốt lõi nào? Tang, what is the core difference between an alarm test and a shutdown test? Alarm test chỉ xác nhận chức năng cảnh báo, còn shutdown test xác nhận logic bảo vệ cuối cùng của hệ thống, nên mức độ rủi ro và yêu cầu kiểm soát cao hơn nhiều. An alarm test confirms only the warning function, while a shutdown test confirms the final protective logic of the system, so the risk level and control requirements are much higher. Rất tốt, very good. Trong mọi bài test, Howie phải chứng minh những gì? In every test, what must the 2E prove? Em phải chứng minh input đúng, output đúng, event log đúng, và hệ thống đã được khôi phục hoàn toàn sau test. I must prove that the input is correct, the output is correct, the event log is correct, and the system has been fully restored after the test. Chuan, correct. Khi nào em phải dùng ngay bài test? When must you stop the test immediately? Khi điều kiện khai thác thay đổi, bridge yêu cầu propulsion readiness, hệ thống phản ứng ngoài dự kiến, hoặc có bất kỳ dấu hiệu mất an toàn nào. When the operating condition changes, the bridge requires propulsion readiness, the system responds unexpectedly, or there is any sign of unsafe condition. Đó là tư duy đúng của Hay, that is the correct mindset of a TUI. Đây là câu trả lời hoàn chỉnh hơn để em dùng khi bị hỏi bất ngờ. Here is a more complete answer for use when you are asked unexpectedly. Main engine alarms, slowdowns, and shutdown protections are tested according to the PMS schedule, the vessel SMS, and the maker's approved procedures. For each item, we first verify whether it is an alarm level function or a protective trip level function. We then ensure that ship operational conditions permit the check and that the chief engineer has authorized it. The test is carried out using the maker-approved method, normally by simulation or designated test arrangement, and not by uncontrolled live interference. During the test, we verify the alarm text, automatic response, and event history, and after the test we restore the system fully and record the results. The exact set points and responses depend on the engine model and the approved onboard settings. Em nhớ công thức này cho anh. Classify, confirm, control, check, clear, capture. Remember this formula from me. Classify, confirm, control, check, clear, capture. Classify là phân loại alarm, slowdown, shutdown. Classify means identify whether it is alarm, slowdown, or shutdown. Confirm là xác nhận điều kiện tao và chấp thuận của CE. Confirm means verify ship condition and CE approval. Control là kiểm soát rủi ro và communication. Control means manage risk and communication. Check là xác nhận phản ứng của hệ thống. Check means verify the system response. Clear là khôi phục hoàn toàn sau test. Clear means fully restore after the test. Capture là ghi chép và lưu bằng chứng. Capture means record and keep the evidence. Thành một hai e giỏi không phải là người dám thử nhiều. Thành a good 2E is not the one who dares to test a lot. Một hai e giỏi là người biết chức năng nào được kiếm theo cách nào, trong điều kiện nào, và khôi phục ra sao để tàu luôn an toàn. A good 2E is the one who knows which function is checked by which method, under which conditions, and how to restore it so the ship always remains safe. Raw Chief, understood Chief, em sẽ nhớ phân loại đúng chức năng, chỉ làm theo maker-approved method, và luôn coi reinstatement là bước bắt buộc. I will remember to classify each function correctly, follow only the maker-approved method, and always treat reinstatement as mandatory. Tốt, đó mới là phong cách của hai mày trưởng tin tưởng giao việc. Good, that is the style of a 2E whom the chief engineer can trust. So let's quickly go over the key points about steering gear safety. Monitoring, operation, and maintenance should always follow the planned maintenance system and the instruction manual. It's important to make sure the steering gear is working in good condition at all times. Testing all safety devices of the steering gear is essential. If the system goes out of order, there will be an alarm. If power is lost, that's another alarm. Losing control power? Alarm. In case of a short circuit, the system will shut down. If there's an overload, you'll get an alarm. For loss phase, there's an alarm as well. Hydraulic oil level low? Alarm. And if the hydraulic oil temperature gets too high, that's also an alarm. Don't forget, monthly emergency steering testing is required.
Always stick to these points to keep everything safe and running smoothly.